Xin mọi người lập tức buông bỏ mọi thứ. Trở về nhà ngay. Cách ly tại nhà, quốc gia đã đến thời điểm khủng hoảng quan trọng nhất. Ngày mồng 1 tháng 10 năm 1402, trong một kỳ nghỉ, tôi đang ngồi trên ban công, lướt điện thoại. Đột nhiên nghe thấy tiếng còi báo động vang lên, đó là loại báo động phòng không. Đã từng nghe, tất cả đều là để kỷ niệm cuộc kháng chiến chống Nhật Bản. Một khoảng thời gian cụ thể để hy sinh đồng bào. Chuyện gì xảy ra hôm nay? Tôi nhìn xuống dưới. Quả nhiên, người đi bộ và xe cộ trên đường đều dừng lại. Cách đó vài tầng, tôi nghe thấy dưới lầu đang bàn luận. Lạ thật, chưa bao giờ nghe nói về báo động kỳ nghỉ. Sau đó là âm thanh gợi ý của điện thoại. Do dịch bệnh bùng phát ở nước ngoài, nhận thông báo từ cấp trên, cư dân toàn thành phố thực hiện quản lý cách ly tại nhà. Xin mọi người nhanh chóng về nhà, đừng ra ngoài. Lúc này dưới lầu cũng có tiếng nói đang hét lên. Bật tivi lên, có tin tức. Tôi đi vào phòng khách, bật tivi ở nhà. Liên tiếp đổi mấy cái đài đều là cùng một nội dung. Có vẻ như nhà nước đã khẩn trương tiếp quản tất cả các kênh truyền hình. Công dân nước ngoài vui lòng trở về càng sớm càng tốt. Vui lòng trở về nhà trong vòng 2 ngày để cách ly tại nhà. Nếu công dân không thể trở về nhà trong vòng 2 ngày, vui lòng chọn khách sạn tại chỗ để tự cách ly. Đừng ra ngoài. Người dẫn chương trình nói rõ ràng, phát sóng thông báo này mấy lần. Mang theo ngày xưa trang trọng, chưa từng thấy trên livestream tin tức nghiêm túc. Mấy ảnh cho thấy mặc áo khoác trắng, viện sĩ đeo khẩu trang, cảnh báo toàn dân. Hiện nay xảy ra dịch bệnh lớn ở nước ngoài, một khi nhiễm trùng tỷ lệ tử vong 100%. May mắn thay, dịch bệnh vẫn chưa lan sang Trung Quốc, mọi người cứ ở nhà và đừng ra ngoài. Có thể tránh nhiễm trùng, cũng có thể làm không gây thêm rắc rối cho đất nước. Lãnh đạo cấp cao cũng ra nước ngoài, nghĩa là chuyện thật sự nghiêm trọng. Quốc gia Trung Quốc đã đến thời điểm quan trọng. Xin toàn dân tin tưởng, đất nước sẽ làm hết sức mình, bảo đảm an toàn cho người dân. Một vài đoạn phát biểu được lặp lại trên TV. Lúc này bố mẹ tôi cũng gọi điện thoại. Họ nói đang trên đường về rồi. Các ủy ban khu phố đã thống kê số hộ gia đình. Và trong vòng 2 ngày, số người trở về nhà. Bộ Chỉ huy Kiểm soát Dịch bệnh của các thành phố cũng đã gửi thông báo. Tất cả cách ly tại nhà, không được ra ngoài. Đường phố đầy những người vội vã về nhà. Cũng may bố mẹ không lâu nữa sẽ về. Họ nói với tôi, bên kia đã phái lực lượng cảnh sát vũ trang, đang đuổi đám đông. Dịch bệnh trước đó đã được 3 năm rồi, nhưng lần này rõ ràng là khác với quá khứ. Trên tìm kiếm nóng đều là đang thảo luận câu nói của lãnh đạo. Dân tộc Trung Quốc đã đến thời điểm quan trọng rồi. Ngoài ra còn có người gửi video từ mạng bên ngoài. Người có cặn bã của kẻ tâm thần thì cắn. Hành xáo rất kỳ lạ. Vì vậy, những từ về việc mất virus bắt đầu thảo luận sôi nổi. Dù đó là virus gì, mọi người chỉ có thể cầu nguyện, hy vọng họ có thể kiểm soát, đừng gửi đến đây. Khi gần đây, trên phố không thấy ai nữa. Có người cũng sẽ lập tức bị ép buộc phản đối. Tất cả các khu vực đều bị phong tỏa, nhân viên chăm sóc chỉ không vào được. Người phụ trách cộng đồng an ủi mọi người, vật tư sẽ có quốc gia tìm cách. Bây giờ không ra ngoài là không gây thêm rắc rối cho đất nước. Khi tin tức buổi tối được livestream, người dẫn chương trình đọc qua thông báo mới ra lò. Đóng cửa hoàn toàn, ngừng sản xuất, ngừng tất cả công dân trở về nhà khẩn cấp không được chậm trễ. Những người không thể về nhà trong 2 ngày, chọn cách ly khách sạn tại chỗ. 22 ngày nữa toàn quốc sẽ thiết quân luật. Không được nhập cảnh từ nước ngoài. Mỗi thành phố tự phong tỏa thành phố, không cho cư dân ra ngoài. Bà sẽ bị lực lượng vũ trang hạ giao xuống các tỉnh, thành phố và quận. Bảo vệ sự an toàn của cư dân, xin người dân tin tưởng chính phủ, đừng hoảng sợ. 3 ngày sau, sẽ có cảnh sát quân sự lần lượt gửi xe đến đón ở các khu vực. Cư dân tích trữ vật tư. Mỗi gia đình chỉ có thể đăng ký một người đi chơi. Danh sách do cộng đồng thống kê. Viện sĩ mặc áo khoác trắng, thông tin về virus này. Lần này virus có lẽ nó bị rò rỉ bởi một viện nghiên cứu hóa sinh của một quốc gia nào đó. Đã có nhiều ca nhiễm bệnh ở một quốc gia nào đó, nhưng đều là do một bên quân cảnh khống chế kịp thời. Sau đó lan truyền trên diện tích lớn. Tuy nhiên, theo nghiên cứu và thảo luận của các chuyên gia của chúng tôi, một khi virus này xuất hiện, sự bùng phát toàn diện chỉ là vấn đề thời gian. Chúng tôi không nghĩ ai đó có thể kiểm soát được, và chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến đất nước chúng ta. Giới thiệu chuyên gia, người nhiễm virus này sẽ chớt ngạt trước. Trong vòng 2 phút sẽ mở mắt đứng. Gặp người thì cắn. Một khi bị nhổ, chất lỏng hoặc máu dính vào bao nhiêu vết thương, chắc chắn sẽ bị nhiễm bệnh. Đây không phải là mất virus sao? Xin công dân lập kế hoạch dài hạn ở nhà. Hàng dự trữ sau 3 ngày lấy gạo. Bột mì chủ yếu.
Ngoài ra, được đề nghị bởi những người đàn ông mạnh mẽ trong gia đình, khi ra ngoài nhất định phải tự bảo vệ mình, không có da trần. Tốt nhất là mặc thêm vài lớp áo cotton, mũ bảo hiểm, khăn quàng cổ. 2 ngày đã qua, đường phố đã không còn ai. Mọi người ở nhà. Ngay cả trong khu phố cũng không có ai trả lời. Có thể thấy tất cả các khu vực đều chỉ không vào được. Những gì nên về trong 2 ngày nữa đều đã về rồi. Có vẻ như ngày tận thế đã thực sự bùng nổ. Ngày sau ngày tận thế phong tỏa thành phố, tìm kiếm nóng liên tục có người đăng video lên mạng. Một thành phố đã thất thủ. Một quốc gia cũng khẩn trương phong tỏa thành phố. Có niêm phong không? Hoặc là thật sự không có cái nào bị nhiễm bệnh hết sao? Trong tin tức phát liên tục, tích trữ vật tư, lấy sinh tồn là điều quan trọng nhất. Đây không phải là lúc vui vẻ. Đây là lúc để sống sót. Theo tự cứu trên mạng, hướng dẫn ngày tận thế của blogger, tôi đã lập danh sách mua hàng. Ngày mai bố đi ra ngoài, có thể mua theo danh sách. Thực phẩm chủ yếu là dầu gạo. Càng nhiều thịt và rau của dễ bảo quản càng tốt. Sau đó là bánh quy nén. Bánh mì nhỏ kiểu Pháp 5, loại này có thời hạn để lấy đi thực phẩm khô. Vật dùng hàng ngày, đó là sản phẩm vệ sinh mà tôi và mẹ tôi dùng, càng nhiều càng tốt. Đây là hàng tiêu dùng. Dầu gội đầu, nước giặt, những thứ đó để bố tôi xem mua. Tổng kết trực tuyến đến cuối ngày tận thế, phải tự túc. Nếu cả thế giới sụp đổ, mất nước, mất điện, mất lương thực, vậy thì chỉ có thể dựa vào chính mình. Ví dụ, điện là tấm pin mặt trời, nước là nước khoáng và máy lọc nước mưa. Thực phẩm là đất, hạt giống, rau và trứng. Sáng sớm ngày thứ ba, tôi nghe thấy tiếng còi cộng đồng hét lên. Những người đã đăng ký đi ra ngoài xuống lầu một cách trật tự. Họ đón xong rồi, xe tải đi rồi, đường phố lại trở lại yên tĩnh. Nhưng một tiếng nữa xe tải sẽ về. Bố tôi về nhà với đồ tiếp tế. Bố nói với chúng tôi, 2 ngày trước khi nhận được đóng cửa, quân đội và cảnh sát đã chuyển toàn bộ nguồn cung cấp đến siêu thị lớn ở tầng 1. Muốn gì tự chọn tự lấy. Xem tình hình này là toàn quốc vật tư đều bị trưng dụng. Miễn phí cho công dân không nhận tiền. Bố nói tấm pin mặt trời tự nhiên không có. Đất cũng vậy. Hạt giống có mấy gói. May mà trong nhà vốn có đất mẹ nuôi hoa. Không biết sau này có thể trồng được không? Hãy thử nó vào ngày thứ 5. Người phụ trách cộng đồng liên tục nhắc nhở mọi người. Đây là sự sống còn của ngày tận thế. Có vật tư gì để tiết kiệm một chút ăn. Nếu không thì bật tivi lên xem bên ngoài thế nào. Trong vài ngày tới, trong truyền hình trực tuyến liên tục truyền đến tin tức ngoại tuyến. Quả nhiên một quốc gia đã hoàn toàn thất thủ. Virus đang lan nhanh. Các nước đều đóng cửa. Ban đầu còn có la hét muốn đi ra ngoài. Những người muốn mở khóa đều ngậm miệng lại. Trong thời gian này, biên giới Trung Quốc xuất hiện trường hợp lẻ tẻ. Tất cả đều bị bọn côn đồ bắn chết ngay từ đầu. Vì sự an toàn của nhiều công dân hơn đã nghiêm ngặt rồi. Một khi phát hiện không thể đến gần. Không cần chữa, bắn ngay. Ở nhà hơn 10 ngày, có người bắt đầu không vui. Trong tiểu khu thỉnh thoảng truyền ra tiếng mắng của một người đàn ông. Mấy ngày đầu, hắn đang hỏi có ai cho hắn chút thịt không. Sau đó mấy ngày nay hắn dần dần biến thành mắng chửi. Tất cả các loại lạm dụng khó nghe và bẩn thỉu. Ngày 15 tháng 10 đã ở nhà nửa tháng rồi. Hôm nay là thông báo cho cộng đồng của chúng tôi. Ngày tích trữ vật tư vòng 2. Lần này trong siêu thị có tấm pin mặt trời. Bố lấy thêm mấy hộp nữa. Lần trước không có nước khoáng trong giỏ hàng và máy lọc nước mưa. Đóng gói giỏ hàng đầy đủ. Sau đó bố tôi nói với tôi, bởi vì lần này vật tư quá nhiều, cho nên chuẩn bị nạp vật tư trước khi lên người. Mọi người đang đứng ở cửa. Ngay lúc này, trực thăng từ trên trời bay tới. Máy bay trực thăng đó rất nhanh. Mọi người vẫn còn nghi ngờ. Chỉ thấy từ trên đó trực tiếp ném xuống 5 cái thây ma. Mấy tên đó thấy ai đó nhảy qua, nhưng nó xảy ra quá nhanh. Chỉ nổ một cái đầu, những người còn lại bị trúng đạn. Ngay cả tạm dừng cũng không bị gián đoạn. May mắn thay, quân đội đã dẫn họ đến một nơi. Cả căn phòng bị nổ tung, để về nhà an toàn. Về phần máy bay trực thăng vận chuyển qua biên giới như thế nào, có thể có tâm thuật không chính xác, kẻ nổi loạn đã cho họ cơ hội. Một lát sau, người phụ trách cộng đồng trong nhóm nói nhận thông báo. Tất cả các gia đình chưa thực hiện vòng dự trữ vật tư thứ 2, hủy toàn bộ kế hoạch. Vật tư cần thiết do quân đội cung cấp. Sự kiện này khiến người dân hoảng sợ. Có phải không? Sự mất mát có thực sự xảy ra với bạn? Ngày mùng 1 tháng 11, hôm nay là ngày thứ 30 dịch bệnh bùng phát. Biên giới liên tục có thây ma đột phá thành công. Quân đội ta đang ở chiến trường, đặt súng trường và đại bác, bảo vệ nghiêm ngặt trên biên giới. Nhưng luôn có những thây ma đi bộ đường dài qua vùng đất không người.
Họ vô tình đi qua, sau đó đi vào thành phố vốn là trung tâm thành phố. Tất nhiên đường phố vắng vẻ. Người dân phát hiện sớm nhất nhanh chóng gọi điện thoại báo cáo. Ngày càng có nhiều video trên mạng, tất cả đều là cư dân ở nhà không xa phát hiện có thây ma. Tất cả đều tốt đang bị cạn kiệt. Lực lượng vũ trang sắp đến đã nổ tung đầu, không có thương vong. Thời gian càng lâu, câu đó không đi ra ngoài, chỉ là không gây thêm hỗn loạn cho đất nước ngày càng ăn sâu vào lòng người dân. Gửi trực tuyến. Video thây ma xuất hiện trên đường phố. Không ngạc nhiên. Dù sao thì nó cũng sẽ được giải quyết ngay lập tức, nhưng thỉnh thoảng một video chiến trường biên giới được tải lên, nhưng gây sốc. Trong bình luận có cư dân địa phương rơi nước mắt không hiểu. Rõ ràng âm thanh nổ mà tôi nghe thấy hàng ngày không bao giờ ngừng. Sao vẫn còn nhiều thây ma như vậy? Xem ra trốn ở biên giới bắn súng tuyệt đối không được. Một số lượng lớn như vậy, sớm muộn gì cũng có một ngày sẽ đột phá phòng tuyến. Không có lễ hội mua sắm vào ngày 11 tháng 11. Quân đội hoàn toàn rút khỏi các tỉnh, thành phố, huyện. Quân đội Trung Quốc nhanh chóng đến các thành phố biên giới. Mấy hôm trước nhìn xuống phố, có thể nhìn thấy thẻ quân đội chạy qua, bây giờ hoàn toàn không nhìn thấy nữa. Thay vào đó là phòng chống dịch bệnh mặc quần áo bảo hộ, nhân viên. Ngày 13 tháng 11, trong tin tức phát sóng cư dân do nhà nước gửi đi, thông báo chuyển khoản. 5 ngày sau, sẽ thả bom hủy diệt dọc biên giới quốc gia. Trước đây phải đảm bảo. Cư dân tỉnh Hắc Long Giang chuyển về phía đông nam. Cát Lâm Liêu Ninh. Cư dân nội Mông Cổ chuyển về phía nam đến Sơn Tây gần nhất. Thiểm Tây Hà Bắc, Tây Tạng Tân Cương, Phúc Nguyên rộng lớn, người dân đã chuyển đến phía đông của khu vực tự trị của họ. Cư dân Vân Nam Quảng Tây chuyển đến Tứ Xuyên gần đó. Quý Châu Hồ Nam. Các tỉnh cần chuyển. Khu tự trị bao gồm các thành phố, chính quyền quận, chọn nơi chuyển tiếp gần nhất theo vị trí địa lý địa phương. Quân đội Trung Quốc hỗ trợ đầy đủ. Cũng may các loại vợ cũ thay phiên nhau tuyên truyền vận động. Người dân tự nguyện di rời. Ngày 19 tháng 11, phá hủy một mảnh đất cháy xém. Hầu hết cư dân đã được đưa vào khách sạn. Mặc dù không thoải mái như ở nhà, nhưng những ngày sau đó, mỗi ngày sẽ tốt hơn ngày trước. Trong thời gian này cũng bắt đầu công việc thí điểm trở lại làm việc và trở lại học tập. Mọi thứ đều đang từ từ có một bước tiến không ổn định. Ngày 31 tháng 12, nhà nước tuyên bố hủy bỏ cách ly tại nhà. Người dân được tự do ra đường, nhưng kiểm soát chặt chẽ. Những người sống trong quận không được phép xuất hiện. Nhân viên trong thành phố không được ra ngoài. Vào tháng 1, nhà nước bắt đầu gửi nhân lực tìm kiếm người sống sót ở các quốc gia. Máy bay chiến đấu bay trên đầu các thành phố, gọi nhân viên sống sót. Nếu có người trả lời, máy bay chiến đấu và lực lượng vũ trang của họ sẽ đưa người đi. Phản ứng với các khu vực không có người sống và xác sống. Thực hiện đánh bom, cắt đứt nguồn gốc của những thây ma này đến Đông Á. Cuối cùng là đêm giao thừa năm 2025. Gia đình tôi nâng ly chúc mừng. Chúc mừng gia đình chúng ta vẫn bên nhau.